Có hả? Canh nữa chạy cửa. Mama, big bag. Bên này bố Thứ hai. con tới đây mặc lô đi bên khám Giang đi cho bánh tôi ăn bánh rồi đừng mua gì thôi bây giờ thải 20 rồi đó thì giá 10.000 con mặc lô đi bên ra con mặc lô đi bên ra con mặc lô đi bên ra con mặc lô đi bên ra
Sao hả? Anh nữa chạy nữa. Bên này bố. Thứ hai. Con tới đây mà lô đi bên khám. Giang đi các bạn. Làm bánh rồi, đừng thôi gì thôi. Bây giờ thải 20 cái tự giá 10 ngàn. Con mà lô đi bên ra. Con mà lô đi bên ra. Con mà lô đi bên ra. Con mà lô đi